Slime đã thành công. Thì theo như tôi đề, tôi sẽ chôn. Ok. Nó hiện tại nó mới đi ăn cơm về, nó ăn với mẹ tôi và nó về nó đang ngủ rồi. Bây giờ tôi sẽ chôn nó. Không biết đặt cái máy chỗ nào cho hợp lý nhỉ? Đây anh em thấy nó mà không thấy thì hợp. Mình sẽ nói nhỏ lại chút. Sẽ làm ý như bao củ rủ. Rôm ơi, Rôm Quái cái gì đó. Ui ơi, nó ném slime mình đập vào mặt nó một cú mà nó làm gì kinh vậy. Hey, ok, thì làm clip xong quên giới thiệu. Bây giờ giới thiệu slime khổ lắm. Đây là slime của tôi đã làm lúc nãy. Đây thì nó làm cho anh em xem thôi, chẳng vừa là một điều gì đâu. Chẳng nó có gì vui cả. Rồi mày đi ra lấy tìm cái hộp vết vào, cả nó hư bây giờ. Ok, thì nói chung thì clip của tôi chỉ dừng tới đây. Nhớ like và subscribe ủng hộ kênh của tôi nhé.